Em Linh xin chào cô chú anh chị, chúc mọi người có một cuối tuần ấm áp, ngập tràn niềm vui. Sườn non kho khổ qua nha cô chú anh chị, món này được nè, cái khẩu vị Việt Nam mình là thích món mặn mặn như này. Khổ qua là quá quen thuộc rồi phải không cô chú anh chị? Không phải nấu canh, không phải xào, mà là kho với sườn non. Mọi người xử lý khổ qua để kho mà vẫn giòn, ít đắng. Mời mọi người xem video em Linh làm như thế nào nha. Và nguyên liệu của món ngày hôm nay thì mình sẽ cần nửa ký sườn non. Này người ta cắt ra từng đoạn rồi. Nếu như mà được á, mua luôn cả cái miếng sườn mà nó có dính cả cái phần thịt ba chỉ luôn thì sẽ ngon hơn nha. Em Linh đi chợ hôm nay không có, chỉ mua được sườn non như thế này thôi. Khổ qua ở đây thì em Linh sẽ dùng 2 trái lớn là được. Một ít ớt chuông. Ớt chuông thì em Linh rửa sạch và cắt sẵn như thế này luôn. Mình cắt hơi lớn một tí nha. Sẽ dùng khoảng nửa trái là được. Không thể thiếu đó là tàu xì. Tàu xì thì mọi người đã quá quen thuộc với các cái món ăn mà em Linh đã có giới thiệu rồi ha. Ở đây thì mình sẽ dùng 1,5 muỗng canh tàu xì là đủ. Một củ tỏi đập dập, một ít đầu hành lá và một củ gừng nhỏ. Gừng và đầu hành lá thì mình sẽ cắt ra như thế này. Thêm 10 gram tỏi băm và 10 gram hành tím băm nữa. Thêm là sốt tương ngọt. Sốt tương ngọt thì em Linh sẽ xài của hãng Ly Công Kỳ này. Và thêm một tí xíu tương đậu bản, nếu như mà mọi người thích ăn cay thì mình dùng tương đậu bản. Còn nếu như không ăn cay mình bỏ qua cái tương đậu bản này luôn cũng được. Có tương đậu bản thì cái màu sắc món ăn của mình nó sẽ đẹp mắt hơn và ăn nó sẽ hơi cay nồng một tí. Bây giờ thì đầu tiên là mình sẽ đi làm khổ qua này trước. Khổ qua sau khi mình cắt đầu đuôi thì mình sẽ chẻ đôi khổ qua ra. Sau đó mình dùng một cái muỗng để nạo hết cái phần ruột bên trong ra. Mình sẽ cạo luôn cái lớp màng trắng của khổ qua này đi luôn. Khổ qua sau khi lấy hết ruột, bây giờ thì mình sẽ cắt miếng vừa ăn. Cắt thì mọi người cắt hơi lớn một tí xíu, khoảng 1 đến 2 cm nha. Mọi người đừng cắt mỏng quá. Thì khi lát nữa mình sẽ ngâm qua muối để cho khổ qua bớt đắng. Và em Linh sẽ cắt xéo ra. Em Linh sẽ cắt như thế này nha, cỡ này là được. Rồi sau đó thì mình sẽ cho vào thau. Mình sẽ cho vào đây khoảng 1 muỗng canh muối. Mình sẽ bóp đều cái phần khổ qua này, mình bóp nhẹ tay thôi, mình không cần bóp mạnh tay để cho muối nó sẽ đẩy phần nước của khổ qua ra và khổ qua của mình nó sẽ bớt đắng nè. Rồi mình sẽ để đây ngâm khoảng 20 phút. Tiếp theo là sườn non. Sườn non thì em Linh sẽ chặt khúc ra vừa ăn. Sườn non ở đây thì em Linh sẽ chặt khúc nhỏ như thế này thôi. Đây khúc như thế này là được. Sau đó thì mình sẽ cho vào một cái thau khác. Sườn sau khi cắt xong mình sẽ cho vào đây một ít bột năng. Bột năng hoặc bột bắp đều được nha. Nó khoảng tầm 1 muỗng canh. Và mình cũng cho vào đây là 1 muỗng canh muối luôn. Sau đó thì mình dùng tay trộn đều. Mình sẽ chà rửa cái phần sườn heo luôn. Mình rửa như thế này, cái phần máu ở trong xương nó sẽ được rửa sạch. Phần thịt sườn của mình nó cũng sẽ rất là mềm luôn. Mình đã bóp rửa như thế này rồi, mình sẽ đem đi rửa lại thật sạch với nước ha. Mình rửa khoảng 2-3 lần gì đó để cho cái phần sườn này của mình nó sạch. Sườn sau khi rửa sạch mình sẽ cho vào thố ha. Đây sườn thì em đã để cho nó ráo luôn rồi. Em sẽ ướp tí gia vị vào trong sườn này. Mình cho vào đây nửa muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê nước tương, thêm 1 muỗng cà phê bột bắp. Đây là nửa muỗng, em sẽ cho 2 lần. Và thêm vào đây 1 muỗng cà phê rượu hoa tiêu. Rồi sau đó thì em sẽ trộn đều lên. Mình sẽ để đây một tí xíu, lát nữa thì mình sẽ đem đi áp chảo. Bây giờ thì mình sẽ pha 2 loại sốt, một cái là để mình hầm sườn non, một cái mình xào với khổ qua. Với chén ướp để nấu sườn, em sẽ cho vào đây 1 muỗng canh tàu xì. Đây là tương ngọt, mình sẽ cho 1 muỗng canh ha. Hành tím băm và tỏi băm mình cho vào luôn. Phần này thì lát nữa mình sẽ đem đi nấu với lại phần sườn non. Tiếp theo là gia vị để nấu với lại khổ qua, cho vào đây là 1 muỗng cà phê tàu xì và em nên cho vào đây thêm nửa muỗng cà phê tương đậu bản nữa. 2 loại sốt xào này thì lát nữa mình sẽ sử dụng đến nó. Đây mình sẽ bắt một cái chảo để mình áp chảo phần sườn non. Mình sẽ bật bếp lên cho chảo nóng. Và chảo bắt đầu nóng rồi thì em sẽ cho vào đây là 2 muỗng canh dầu ăn. Ở các cái nhà hàng lớn thì họ sẽ chiên luôn. Ở đây mình sợ dầu nhiều quá thì mình sẽ áp chảo thôi ha. Sau khi chảo đã nóng rồi, bây giờ mình sẽ cho phần sườn non vào áp chảo. Mình sẽ dàn ra. Sau khi mình cho thịt heo vào rồi thì mình sẽ mở lửa hơi lớn một tí xíu để cho cái phần thịt của mình nó sẽ không bị dính ở trong đáy chảo nha. Mình cứ để yên một lúc như thế này nha. Áp chảo vàng 2 mặt là được. Sau khi nó vàng như thế này thì mình sẽ lật mặt ha. Cái sườn của mình nó vàng đều 2 mặt như thế này thì mình tắt bếp và vớt sườn ra luôn. Chảo này thì mình sẽ để nguyên chứ mình cũng không rửa ha. Tiếp tục thì mình sẽ bật bếp lại, mở nhỏ bếp. Và mình sẽ cho cái phần tương ngọt tàu xì, hành tỏi băm vào. Mình phải xào cho cái hành tỏi tàu xì này thơm lên ha. Mình sẽ mở lửa hơi lớn một tí xíu để xào thơm. Sau khi tương tàu xì đã thơm rồi thì mình sẽ cho lại cái phần sườn vào ha. Mình sẽ đảo sơ lên.
Mình sẽ rưới một muỗng canh rượu vòng quanh viền chảo. Sau đó thì mình sẽ bỏ lửa lớn, sẽ đảo đều luôn. Mình sẽ xào cho cái phần gia vị nó trộn đều với sườn. Rưới viền chảo thêm một muỗng canh nước tương Maggi. Đảo đều. Thêm nửa muỗng canh nước tương nhạt. Sau đó thì mình đảo đều. Bây giờ thì mình sẽ cho vào đây là 250ml nước. Nếu như mà mọi người có nước hầm xương thì càng tốt ha, còn không thì mình dùng nước lọc không cũng được. Sau khi cho nước vào thì mình sẽ cho thêm vào đây là hơn nửa muỗng canh đường. Nước sôi và mình sẽ nêm lại thử coi là vừa ăn chưa. Cái này hơi ngọt thì mình sẽ nêm thêm một ít nước tương nữa. Mình cho thêm khoảng tầm một muỗng canh nước tương nữa là được. Rồi bây giờ thì mình sẽ hầm cho cái phần xương này mềm, thì nó khoảng tầm từ 10 đến 15 phút thôi là được. Ổ qua của mình sau khi ngâm được 20 phút thì nó đã bắt đầu ra nước nhiều như thế này rồi. Phần nước lấy ra từ ổ qua thì mình sẽ đem đổ bỏ. Nước ổ qua sau khi mình đổ bỏ rồi, để cho ổ qua của mình xanh tươi và đẹp mắt hơn, mình sẽ cho vào đây một muỗng canh đường. Sau đó mình cũng trộn đều lên, mình cũng nhẹ tay thôi. Rồi mình sẽ để đây khoảng 2 đến 3 phút. Ổ qua sau khi mình ngâm đường được 2 đến 3 phút rồi thì mình sẽ đem đi rửa lại thật sạch với nước. Mình rửa khoảng 2 đến 3 lần để cho cái khổ qua này của mình nó sạch hết muối và đường. Khổ qua sau khi mình đã rửa sạch với 3 lần nước rồi thì bây giờ mình sẽ dùng tay bóp nhẹ như thế này để cho cái khổ qua nó ra bớt nước đi. Mình bóp nhẹ nhẹ tay thôi để cho khổ qua nó ra nước, nhưng mà để cho khổ qua nó không bị dập gãy nha. Nếu như mà nó dập gãy thì nó sẽ nhìn nó rất là xấu, nó không được đẹp mắt. Đây, nó ra nước như thế này. Đó, nó sẽ ráo như thế này là được. Đó, như thế này mình bắt mạnh quá là nó sẽ gãy ra như thế này ha. Sau 10 phút mình sẽ mở nắp ra. Phần sườn của mình đã bắt đầu mềm là được rồi. Nếu như mà mọi người muốn ăn mềm hơn thì mọi người hầm 15 phút, 20 phút cũng được. Đây thì nhà em Linh nó ăn vừa mềm tới, thịt em Linh nó đâm vừa tới như thế này thì em Linh sẽ tắt bếp luôn. Và mình sẽ vớt cái phần sườn này ra. Mình bắt chảo lên bếp, chảo nóng cho 2 muỗng canh dầu ăn vào. Dầu nóng thì mình cho tỏi đã đập dập. Mình xào thơm tỏi. Tỏi thơm mình cho gừng và đầu hành vào. Mình tiếp tục xào thơm. Hành gừng đã thơm vàng, mình cho tàu xì và tương đậu bản vào. Xào thơm tàu xì, nếu mọi người không có tương đậu bản thì mình có thể không cho. Tiếp theo mình cho ớt chuông và cho khổ qua vào luôn. Mình mở lửa lớn xào. Sau khi xào đều, mình cho một muỗng canh nước tương nhạt. Mình rưới xung quanh mặt chảo. Tiếp tục xào đều. Cho thêm một muỗng canh đường, một muỗng canh dầu hào. Xào đảo đều. Mình xào cho khổ qua chín thì cho sườn vào. Mình xào đều lại. Nếu nước kho sườn non nhiều, lúc này mình cho thêm ít nước bột năng nữa cho sệt nhẹ nha. Khổ qua mình không cần xào quá lâu vì lúc nãy khổ qua đã được bóp muối rồi. Mình xào đều khoảng 3 phút là có thể tắt bếp. Hay, vị nó hay lắm anh chị. Em Linh chỉ quan tâm đến tính ứng dụng của món ăn. Món ăn không cần quá mắc hay quá cầu kỳ mà cần là phù hợp. Mọi người nhớ nấu thử nha. Cảm ơn cô chú anh chị đã xem hết video và hẹn gặp lại mọi người ở những món ăn tiếp theo.